to last year is our 50th anniversary, and therefore we have the new range of products is completely breakthrough, groundbreaking innovation for the celebration. Từ năm 1968 thì các logo của Ampli Audio có thay đổi khá là nhiều lần, và mới đây thì 50 năm đã thay đổi cái logo mới nhất của họ, cũng như là để ra mắt cái sản phẩm mới. So Edge is starting from a brand paper. It's not a replacement of the old models. It's completely new and new technologies, new innovation. Đối với sản phẩm Edge thì đây không phải là một sự thay thế của cái dòng sản phẩm nào mà đã từng ra mắt. Đây là Ampli Audio phát triển ra một dòng sản phẩm hoàn toàn mới để chạm với thị trường high end cũng như là kỷ niệm 50 năm của hãng. And they're starting from 9 engineers for spending 3 years time to develop this new way. Và một nhóm muốn làm sản phẩm Edge này bao gồm có 9 kỹ sư và tập trung nghiên cứu trong suốt 3 năm để ra được sản phẩm. So everything is designed and engineering in the UK. Và tất cả đều được thiết kế ở Anh. So it's not just only the new innovation of the Edge range, it's also a new standard of our future products. Ở đây không chỉ đơn giản là một cái dòng sản phẩm mới, ở đây là còn là một cái tiêu chuẩn mới mà Ampli Audio đã làm ra. So everything, even the components inside the Edge products is manufactured in UK. Và từng cái thiết bị cũng như từng cái linh kiện nhỏ nhất của cái dòng sản phẩm mới này đều được làm bằng thiết kế ở Anh. Now this is the production and the development of the Edge video. Ở đây là cái video giới thiệu về quá trình sản xuất cũng như là thực hiện của cái dòng sản phẩm này. As you can see from the video, so actually all of the components inside the Edge is completely new, developed and new selected. And we use one single belief is the listen first, measure later. So we choose all the components and compare to each other and find which one is the most musical for better performance. Tất cả những cái linh kiện bên trong được ta coi trong clip thì có thể thấy rồi ha. Tất cả các linh kiện này đều được lựa chọn rất là kỹ lưỡng và đều được thì như mọi người thấy đây đều được dựa trên quan khảo sát ngủ, thì mọi người sẽ thông qua việc là không dựa trên thông số kỹ thuật cũng như là giá cả mà đều là dựa trên cái khả năng mà trình diễn của các cái linh kiện là như thế nào để cho ta được trải nghiệm thành tốt nhất. Sure, yes. This is the team of the nine people's engineering team in the UK for developing the Edge range. The first one is the Sam. It's our drummer in the Ampli audio band. Yeah. He's responsible for the imaging and the sound stage. Đây là cái đội ngũ mà làm ra sản phẩm Edge. Đầu tiên đó là Sam. Ông này là người tập trung vào cái dòng tập trung vào việc đánh giá về cái khả năng trình diễn về cái sound stage, các cái sân khấu của sản phẩm. Và cũng là người chơi trống cũng như là cái thiết bị điện tử trong các buổi concert.
and Stephen is responsible for the timing. Stephen is the who sitting the most inside the listening room to listen the sound and tuning the products. Tiếp theo đó là ông Stephen. Ông này là người tập trung vào việc đó là cân chỉnh cái hệ thống. Ông đã dành rất nhiều thời gian trong cái phòng thu cũng như cái phòng kiểm tra thiết bị để mà nghe cũng như là cân chỉnh lại các thiết bị cho nó phù hợp. And Harry is mainly responsible for the frequency response. Và ông Harry thì tập trung vào việc đó là kiểm tra về cái khả năng, cái tần số phản hồi của thiết bị. Yeah. And Dominic actually is our technical director. So everyone in the engineering team have to report to him. And he used to work for another France speaker brand before. Và ông Dominic thì là giám đốc kỹ thuật của cái dự án này và gần như tất cả mọi người có yếu tố điều chỉnh được thông qua Dominic hết. Và trước đó cũng đã từng có kinh nghiệm làm việc trong một cái kinh nghiệm audio của Pháp. And Chris is mainly for the software and the apps writing. So the screen magic platform and the apps we're using on the smartphone, everything is written by Chris. Với Chris thì là người tập trung vào việc phát triển các cái ứng dụng phần mềm như Screen Magic cũng như là cái app mà người sử dụng cũng là do này phát triển. Then another belief of the design philosophy is make the signal path short and clean. Does anyone know how many components inside the signal path of the normal amplifier? Và cái triết lý thứ hai của hãng đó chính là cố gắng để từng viên tín hiệu thanh ngắn gọn và sạch sẽ nhất. Thì mọi người có thể đoán được có bao nhiêu thành phần linh kiện bên trong một cái thiết bị âm ly bình thường không ạ? Dạ, không biết ở ai cần mở các thiết bị ra và sẽ thử xem có bao nhiêu linh kiện để nó đi qua. Does anyone know how many components normal? Ai có biết không, hay là đoán thử xem có bao nhiêu linh kiện? Just guess the problem. Mọi người cứ đoán thử một con số mà. Anh bên vậy chắc là cũng sẽ nhiều. Đoán thử. Mình nói thì bỏ thì được, chứ còn bao nhiêu nói mình đâu có tính tiếp Đấy là con tiên bảo đại con số. Vì trong cái gì nó vẫn có IC rồi tụ rồi chợ đó. Không biết là số lượng đâu. Số lượng thì mình đâu có nói được, đâu có còn gì đó. Bao nhiêu phụ kiện trong đó hả? Phụ kiện trên đó rất nhiều, phụ kiện rất nhiều. Nó tụ đi chợ. Anh ấy có khoảng trên 50 không? Just only the signal path. Just only the signal path. Yes, very close. The number is around 41. Yeah, just like our Assure 851, the amplifier we are using 41 components on the signal path before. Với trong sản phẩm audio đóng móc hộp thì đây có một bộ 44 linh kiện trong cái bộ bao bán thôi. But we try to, just like what I said, we try to make it short and very clean. That's why we developed the new edge ring. We reduced the number from 41 to just only 14. Cái mục đích của họ là làm cái đường truyền tín hiệu ngắn nhất có thể, và cái như vậy của họ là cái tổng S với chỉ 14 linh kiện. Đường truyền tín hiệu này bao 14 linh kiện. Yeah, so this is the 14 components we use inside. So you see, we even, for the HW as a reference, we even taken out the capacitor on the signal path in order to reduce the distortion of the performance. Và ví dụ như thứ nhất là dòng SW ha, thì với dòng sản phẩm này thì họ đã làm đường truyền rất là ngắn, bằng việc đó là loại bỏ hết tất cả những cái tụ điện ra để đảm bảo là đường truyền rất ngắn và cũng như là việc không có những cái tạp âm xảy ra trong quá trình sử dụng. Sure. Another thing is the design and the functionality of the edge range. So when you look at the new edge range, it's completely new design compared to the old kinds of other products, especially like the dual concentric modem that we use on the Edge A and the Edge NQ. Mọi người có thể thấy đó là cái thiết kế của dòng Edge này hoàn toàn khác biệt với tất cả các dòng sản phẩm trước đây trong Rich Audio. Thay thế tất cả những cái nút bấm chọn nguồn cũng như là chọn nguồn nhạc chỉ các thứ thì bây giờ chỉ còn là một cái phương pháp đồng tâm, vừa có thể được chọn được, vừa có thể chọn và với thiết kế rất là gọn gàng. So you see the dual concentric modem loop here. The outer loop is the modem control, and the inner one is the input ladder. Mình có thể thấy với cái nấm đồng tâm này ha, thì cái phần bên ngoài sẽ dùng để chỉnh âm lượng, còn bên trong nó sẽ là dùng để chỉnh cái nguồn nhạc mà mình sẽ chơi. And actually, this modem loop is designed by one of our CEO friends.
who is working for a Formula One team, is an engineer. So it's completely decided by himself. Và cái đối tượng tâm này thì thiết kế bởi một trong những người bạn, một cái người sáng lập ra công ty. Thì người này chuyên về làm kỹ sư chuyên chế tạo dòng xe công thức 1 để làm ra cái này. And actually this volume loop is very complicated and manufactured in 31 pieces of the aerospace grade component. Phía bên trong của cái thiết bị này cũng rất là phức tạp, tới hơn 30 linh kiện. Mọi người có thể thấy rất là phức tạp để tạo ra những cái đốt như thế này. So this volume loop is handmade in UK. Và cái đống này được làm hoàn toàn là bằng tay tại UK. So the second thing is finish. Because in the past you see the old products like the Tobers, the CX grade, we always have the black and silver. But this time we just only have one single finish, it's a lunar grade. Tiếp theo là về cái màu sắc ha. Thì mọi người có thể thấy một số dòng sản phẩm trước đây như là dòng Topaz cũng như là dòng CX cũ ấy, thì chỉ có hai màu đen và màu bạc. Thì với khi mà đã bắt dòng S này xong thì tất cả sản phẩm đều sẽ tập trung vào một màu, đó là màu lunar gray. So in the past you see there are so many buttons, so many other screws on the front panel. But you see this time, it's very clean and clear. There is no screw, not too many buttons in front of the front panel. Như tất cả các dòng sản phẩm chúng ta sẽ thấy đó là có rất nhiều những cái nút bấm cũng như là những cái phần vít vặn ở phía bên ngoài của sản phẩm. Còn đối với dòng sản phẩm S mình có thể thấy đó là gần như không có cái nút bấm, không nhiều nút bấm nữa, gần như là không có, và cũng như là không thể tìm ra được cái phần ốc vặn của cái sản phẩm này được. Lúc này nó làm sạch sẽ và gọn. Yes, okay. And the second thing is actually this is making by a metal. It's not easy to make a one piece metal and every single curve angle like this perfectly. Yeah, so it is very difficult to make a one piece single for the case one. Cái khung và cái phần khung của của sản phẩm dòng S này thì hoàn toàn là bằng kim loại, và là kim loại nguyên khối. Và tất nhiên là không hề dễ dàng gì để mà có thể làm được một cái sản phẩm với cái độ đường cong cũng như là đường cong cách chính xác như thế này, để mà cái cảnh cũng như là cái chất lượng sản phẩm tốt như thế này rất là khó. And this is the key technology we developed for, especially for the edge range. Đây là cái đặc điểm công nghệ chính của sản phẩm này. There is total five technology we have for the edge range. The first one is the DC computer topology. In order to make the A-B balance, the left and right channel balance, no matter which volume level. Và đầu tiên đó là các bạn định bằng mạch dùng cái độ DC, thì cái công nghệ này giúp cho cái việc đó là đảm bảo cái độ cân bằng ở loa chắn và loa phải ở bất cứ cái mức năng lượng nào. And the second is the Class XA. Actually, Class XA, the benefit is combining the A and the AB amplification. So we have the Class A performance, but also have the XAB, Class AB efficiency and power, but less hit. Tiếp theo đó là Ampli sử dụng Class A. Thì với Class A này thì sẽ đảm bảo một việc đó là sẽ cho ra được chất lượng âm thanh tương tự như Class A, nhưng lại có được cái siêu suất hoạt động của Class AB, tức là với công suất cao hơn, và với Class A thì nó sẽ đỡ ngắn hơn. And the third one is the Stream Magic platform. This is the latest Stream Magic module we use for the Edge NQ. Therefore, when you compare to the CXN, even the front panel is totally different when you're looking at the input. So this Stream Magic platform is completely new, and the module inside is new. Sorry. Thì tiếp theo đó chính là cái việc dòng sản phẩm này, dòng sản phẩm NQ thì có tích hợp nền tảng công nghệ là Stream Magic bản quyền của hãng. Và cái nền tảng này mọi người có thể thấy đó là mọi người có thể coi đó là đối với dòng CN cũng như là sản phẩm NQ thì giao diện hoàn toàn khác biệt, vì dòng sản phẩm này được thiết kế riêng cho cái Stream Magic này thiết kế riêng cho dòng này NQ. And since it's our normal streamer, we have all the analog and digital input. But this time, the digital board, we also added one extra HDMI ARC. Because now, actually, TV is also a source, like playing the Tidal or Spotify, YouTube, or Netflix even. So actually, you can connect the TV directly to the amplifier as well. Thì tiếp theo đó là việc mọi người thấy là cái sản phẩm này tích hợp khá là nhiều những cái rất là đầy đủ những cái ngõ đầu vào cái digital.
đặc biệt là còn có thêm cả một cổng HDMI ARC thì để đáp ứng cho nhu cầu đó là đa số mọi người bây giờ cũng biết là cổng TV hỗ trợ cổng HDMI ARC để truyền âm thanh được ra thiết bị. Thì do đó mọi người có thể khai thác được cái rất là nhiều cái nguồn tài nguyên từ TV như Netflix cũng như là xem nghe nhạc như Tidal, Spotify cũng như là xem YouTube từ TV. Đó mình sẽ khai thác được nhiều hơn những cái nguồn nhạc, những cái nhu cầu của mình. And also we're using twin total transformer inside the power amp and the integrate amp. Therefore, when you put it in, it's quite heavy. Và bên trong của các thiết bị sẽ sử dụng của power amp và cái đầu liên tích hợp sẽ sử dụng pin áp chuyển đôi đối xứng. Chính vì vậy mà khi mọi người thử nhất cái thiết bị lên thì khá là nặng, ví dụ trên 20 áp. So for this 5 technology, we have the DC coupled topology on all 3 models, the Edge NQ, Edge W, and the integrate amp Edge A. And the total transformer in the integrate amp and the power amp. And the classic A as well in the power amp and integrate amp. And the stream management platform just only on the NQ, on the network player and the VM. And the digital board on the Edge NQ and the integrate amp. So you see all these 5 technology applied on all 3 different models. Mọi người có thể thấy là 5 cái công nghệ vừa rồi có đề cập thì trong đó thì pin dùng chủ DC có mặt ở tất cả các sản phẩm của Edge. Tiếp theo đó là pin áp chuyển đôi thì chỉ xuất hiện ở 2 thiết bị đó là power amp và cái kiêm và Ampli tích hợp thôi. Về classic A cũng vậy, chỉ sử dụng ở Ampli. Thứ hai nữa đó là cái thứ tư đó là cái nền tảng stream magic thì chỉ xuất hiện ở dòng DAC NQ, tức là cái và thứ năm đó là cái máy tiếp nhận thông tin